đến với chương trình Bạn Có Thực Tài mùa thứ hai với sự đồng hành của nhãn hàng sữa Club Infam. Mùa thứ hai là một mùa hết sức sôi động thưa quý vị. Trải qua một vài tuần rồi, chúng tôi cảm nhận rằng nó rất là vui, nó rất là sảng khoái, có nhiều điều rất là ấn tượng. Đặc biệt là cũng có nhiều giọt nước mắt lắm quý vị. Nhưng trước khi đến với cuộc chơi thì tôi cũng xin giới thiệu thành phần ban giám khảo. Có hai bộ giám khảo. Bộ thứ nhất là 50 người. Còn bộ giám khảo thứ hai đó là 5 người. Xin giới thiệu nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân, đạo diễn Lê Hoàng, ca sĩ Phương Thanh, danh hài Minh Lý, ca sĩ Cát Tường. Có được vô địch tuần hay không thì ban giám khảo này sẽ quyết định. Nhưng đến khi họ khó quá thì họ lại đẩy trái bóng về ban giám khảo khán giả. Mà người sợ nhất là anh Minh Nhí. Thật ra nếu như mà tiết mục mà không có hay thì Minh vẫn chê như thường. Nhưng mà mình chê một cách lịch sự, chê một cách khéo léo để người ta không có bị tổn thương. Tại vì mọi người đến đây tham gia, thí sinh tham gia là cũng là muốn tạo cho mình một cái niềm vui, đúng không quý vị? Cho nên là mình nên tôn trọng người ta hay hơn là làm cho người ta tổn thương. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với các đội chơi ngày hôm nay. Đội đầu tiên là đội nào? Xin mời quý vị hướng về màn hình. Tại sao các bạn lại mặc cái trang phục đồng phục như thế này? Đây là một bộ môn ở Việt Nam được khoảng 7 năm. Tụi em thì mới tập luyện chưa được 2 năm. Các bạn ở đâu? Dạ, tụi em đến từ Bình Dương. Chúng ta có 2 phút. 2 phút, bắt đầu. Bạn có thực tài. We're gonna do a song that you never heard before. Prepare for launch in 3, 2, 1. Tôi biết rằng các bạn có một chút khó khăn bởi vì cái sàn sân khấu tôi hơi trơn. Nhưng mà chỉ cần chúng tôi nhìn thôi, khán giả nhìn thôi cũng khoái lắm. Khoái không quý vị? Khoái quá. Nhưng mà số phần trăm ít quá, 78%. Đây là bộ môn gì vậy bạn? Dạ, đây là bộ môn parkour được sáng lập bởi David Bell, xuất phát từ Pháp. Bắt cua. Ủa bắt với ruộng đâu sân khấu bắt. Bộ môn lạ vậy bắt cua.
Em ơi, mà chị vẫn cảm giác cái quần nó bị thụng quá, nó có nguy hiểm không? Tại vì chị sợ, có nhiều khi chị thấy là cái gót chân tụi em đạp lên cái quần luôn á, sao mà phải thụng vậy? Dạ nó thụng vậy thôi chứ nó không có cái gì gây cản trở hết chị. Nhưng mà ý là thụng cho đẹp thôi hay là thụng để nó dễ nhảy? Một phần vì dễ nhảy, với phần còn lại là để che giấu những cái khuyết điểm. Chính xác. Đúng rồi, cái quần thùng khi bay lên nè, cái quần nó làm cho động tác nó nhẹ nhàng uyển chuyển hơn rất nhiều đúng Nó không? sẽ đẹp hơn ạ. Nếu mà với cái nhạc nền đó và với cái động, chị không biết cái bộ môn này kêu là bắt cua hả? Parkour. À, bắt cua chứ không phải là nói tiếng Pháp đúng không? Chứ không phải là bắt cua đồng của mình đúng không? Đúng rồi ạ. Nhưng mà nghe tưởng như bắt cua. Cho nên chị hình dung là nếu như cũng vì bộ đồ này với cái nhạc nền đó, ruộng lúa đó, tụi em mặc bộ bà ba thắt cái khăn rằn á, thì chị nghĩ rằng cái tiết mục này nó sẽ vui mắt hơn, mà nó cảm giác là giữa cái người thật đây và cái màn hình cũng như là cái nhạc nền nó hòa hợp hơn. Cảm giác vậy đó, không biết phải Nó không? nhảy đâu có được chị, rách quần. Không em, đã có những nhóm người ta mặc như vậy rồi và người ta biểu diễn rất là đẹp. Anh Lê Hoàng thấy sao Lê Hoàng? Cái tiết mục này dễ thương lắm và nhảy rất là dẻo, mềm mại. Chỉ có điều là các bạn hơi chậm một tí thôi, giá mà nhanh thêm một chút nữa. Số điểm từ ban giám khảo chuyên môn bắt đầu. Minh Vĩ 9,5, nghệ sĩ Dân Hồng Dân 9,5, Cát Tường 9,5, Phương Thanh 9,5, Lê Hoàng 8 điểm. Tổng số điểm của đội các bạn là 47, nhóm Ocean. Tiết mục đầu tiên rất là hấp dẫn với cái chàng trai lực lượng và sức khỏe tràn đầy luôn. Còn bây giờ tiết mục thứ hai này nó còn hấp dẫn lạ hơn nữa. Chỉ có một người thôi mà không biểu diễn gì, hình như nghe nói là nó cũng ấn tượng lắm. Tôi tên là Đào Thị Bích Phượng. Chương trình Bạn Có Thực Tài rất là vui. Ông xã tôi rất thích nên tôi đi thi. Đang tập trên sân khấu mà đừng gọi nữa nha. Dạ xin chào ban giám khảo. Em chào quý vị từ xa. Em chào qua ngã ba Đồng Lộc. Em chào dọc xuống Phan Giang. Em chào sang Phan Thiết. Em chào từ thành thị tới nông thôn. Em chào chị bán tôm. Em chào cô bán ghẹ. Anh này chảnh chòe thì em không có chào. Vừa bị giặt vừa. Chảnh chọe hồi nào? Người ta chưa hỏi câu gì ta còn quan tâm hỏi guốc sao sức ra cái chỉ vô chảnh chọe. Chị lại xích đây, chị xích đây. Ông xã thích chương trình này lắm hả? Dạ. Ông xã ở nhà làm gì chị? Giờ ông sữa ở nhờ làm giáo viên. Ông sữa làm giáo viên. Chị người đâu? Vợ người Đồng Nai. Đồng Nai hả? Vợ. Nói được bao nhiêu thứ tiếng? Vợ nói được nhiều tiếng lắm. Rồi tiếng nào nữa nói tiếp đi. Vợ nói tiếng Bắc. Tiếng Bắc nói sao? Dạ em xin kính chào anh Huyền Linh ạ. Rồi tiếng Huế nói sao? Dạ em xin kính chào anh Huyền Linh ạ. Rồi tiếng Anh nói sao? Dạ tiếng Anh em không biết nói. Bây giờ 2 phút dành cho chị. Bắt đầu. Bạn có thực tài. Hôm nay ngày hội thí chim, ba con cô bạc rủ nhau ra làng. Chim xanh, chim đỏ, chim vàng, chim đen, chim trắng, chim nào cũng được thí. Đến khi súng bắn cây đung, cả ban giám khảo đồng lòng hô to. Tất cả các thí sinh chuẩn bị đưa chim ra để cho chúng tôi còn chấm điểm. Cái ông điều khiển cùng kỳ cứ rơ, cứ mỏ, ngõ chim túi hoài. Con chim nhảy múa tưng bừng, ngọt lên, ngọ xuống, bay ra, bay vào, gặp bán giám khảo chim chào, vỗ tay khen thưởng cho ngay điểm 10. Con chim vừa hót vừa cười, cuộc thi kết thúc, xin cho tràng pháo tay. Hiểu rồi ấy, mình đi từ sáng cho tới trưa mà chửa có ai đẹp bằng mình. Mình ra cầu đình hóng gió mặt cứ tươi như hoa cứ nợ. Thế mà ông chả có cái thằng chó nào dòm ngó đến em. Em cũng cố em làm đẹp. Em kẹp tóc màu xanh, mặc áo hoa vàng.
Dạ kính thưa ban giám khảo, em và ta thường nói trời mưa thì ăn chó trén, trời nắng thì ăn chó dần, còn em thì lên trơn cái trén dần là em lùm hết rứa. Dạ trên cuộc sống điều mà lùm cho em yêu thích nhất là em yêu tiếp cận những chàng trai sẵn sàng bỏ tiền ra để cho em sợ. Dạ điều mà lùm cho em ghét nhất là vô có mấy thằng chó. Ôi trời ơi, mẹn ấu lắm, mẹn ấu. Còn con gái là tức tương luôn, những chuyện phi thường không hơ. Chẳng hạn như nhỏ từ xe nè, thấy khánh mở bó cướp nè, nhổ rén khánh cân chết thuốc tê. Nghe nói chị chửi dữ lắm mà chưa thấy gì lắm mà. Chưa hết, chưa đủ giờ hay sao? Dạ, cái này là hội thi chim để nói giọng qua miền. À, ba miền hả? Dạ. Ba miền nó ngồi kia kìa, sư phụ ngồi trên kia kìa. Đó, nghệ sĩ Dân Vân đó. 52% khán giả bình chọn cho chị. Tôi không nghĩ là trong 2 phút mà chị có thể nghĩ ra được một cái đề tài mà chỉ một mình chị nói, chị diễn. Thực ra á, là nếu chị có thời gian mà có người trau chuốt á, thì cái khả năng bắt chước của chị là có, và có thể là giống hơn như vậy nữa. Tuy nhiên á, nó uổng một cái vừa rồi á, là khi mà chị giao lưu với anh Quyền Linh, đáng lý ra chị phải dùng giọng thật của chị, dùng cái giọng Nam Bộ á, giọng thật của chị, để khi mà chị vô tiết mục một cái chị chuyển giọng á, thì người ta sẽ thấy cái điều đó nó đặc biệt hơn, nó khác biệt hơn. Dạ xin chào ban giám khảo. Em chào quý vị từ xa. Em chào qua ngã ba Đồng Lộc. Em chào dọc xuống Phan Giang. Em chào sang Phan Thiết. Giá mà chị đừng có để giọng ba miền, chị chỉ cần làm một cái về chim thôi. Khi mà chị nói chuyện anh Quyền Linh là một cái giọng rồi, đúng không? Giọng của chị rồi. Khi mà chị chuyển qua cái thi chim á, chị nói bằng một cái giọng khác là người ta đủ thấy cái tài của chị rồi. Nếu mà nói cảm xúc riêng của tôi thì chị rất là can đảm, và tôi thấy rằng nếu chị có điều kiện để mà chị luyện tập á, thì chị cũng thuộc là diễn viên hài mà cũng dữ dằn á, chứ không phải là đơn giản đâu. Cảm ơn chị. Thật ra thì cái hội thi chim này thì nó đã quá quen thuộc rồi. Cái này người ta nhớ tới Hoài Linh nhiều nhất. Nhưng mà ở đây chị cũng có những cái riêng của chị, và tôi thích chị một cái chỗ là chị chuẩn bị cho một cái cuộc thi của mình một cách rất là chu đáo, và chị thao tác những cái mà chị chuẩn bị em rất là tự tin và chính xác. Chị cởi đồ trên cái áo trên sân khấu, tôi chỉ sợ là bị dơ thôi. Khi mình bị cởi đồ trên sân khấu đó thưa quý vị, là dễ nhìn lên dễ bị vô lắm. Còn bây giờ sẽ là số điểm dành cho chị. Cái ống điều khiển cùng kỳ, cứ rơ, cứ mỏ, ngõ chím túi hoài. Minh Nhí 9 điểm, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 9 điểm, Cát Tường 9 điểm, Lê Hoàng 8 điểm và Phương Thanh là 9 điểm. Tổng số điểm là 44 điểm. Mẹ chờ tin con như cánh đồng, chờ mùa mưa tới. Bạn có thật sai.
in. 62% dành cho các bạn. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với ban giám khảo chuyên môn. Người mà giỏi võ nhất ở đây là Lê Hoàng. Thú thực là bài diễn của các bạn tôi chưa được hài lòng lắm. Các bạn đánh giả quá. Tất nhiên ở đây là võ biểu diễn chứ không phải là võ thật. Nhưng mà phải nói rằng là các bạn chờ nhau và giả quá nhiều. Động tác của mấy em nó cũng rất là khó đó anh. Những cái kỹ năng á thì rất là nhiều. Kỹ năng thì các bạn rất là nhiều nhưng bởi vì cái bài nó mới. Chứ còn chắc là các bạn học võ thì cũng khá lâu rồi. Số điểm bắt đầu. Minh Nhí 9 điểm, Cát Tường 9 điểm, Lê Hoàng 8 điểm, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 8,5 và Phương Thanh là... Bạn có cho 10 thì cũng không ai nói gì đâu, bạn cứ cho 10 đi. 10 sao được? Nếu mà hồi nãy chị là em gái thì ba bạn này là banh xác cái chị rồi. Khi mà quýnh á, võ cái tư thần ở trên khuôn mặt rất là quan trọng. 9 điểm là ưu ái lắm rồi đó. Cũng số điểm của các bạn là 43,5 điểm dành cho Nắng Xanh. Chúng ta sẽ tiếp tục với một tiết mục tôi cho rằng cũng hấp dẫn do một em bé còn nhỏ lắm. Nhỏ chút xíu thôi. Em bé sẽ làm điều gì trên sân khấu đây? Hấp dẫn hay không hấp dẫn? 1 phút nữa chúng ta sẽ biết. Đó sẽ là một bí mật. Bạn có thật sai. Đã bao lâu rồi bà nằm đứng trong con thuyền. Sớm hôm sau hè hàng cào úa theo niềm đau. Mẹ chờ tin con như cánh đồng chờ mùa mưa tới. Lặng lẽ bên sông ngóng tìm nơi nào là con. Quay quay xa về gần rồi vội vàng lại quay quay. Thêm một lần cuộc đời như lăn lăn không ngại ngần. Bên sông vỡ, bên sông vỡ. Quê em chinh nhánh Cù Long, mênh mông sông nước ngọt ngào phù sa. Có ai về lúc tình miền Tây, vừa xây trái ngon đậm đà tình quê. Nghe nói người dân quê tôi quanh năm dầm mưa dài nắng. Thương quá Sóc Trăng ơi, hương lúa ngọn tình. Hết rồi con hả? Để chú lụm cho, Hết rồi hả? Nếu mà còn thời gian nó con biểu diễn gì nữa? Nữa đi. Nữa đi. Bên kia muốn nghe nữa, nữa đi. Còn gì, thời gian con diễn gì nữa? Hát một cái bài nào khác mấy cái bài nãy giờ rồi. Rồi, làm thử coi. Làng quan họ quê tôi tháng riêng mùa hát hồi. Những đêm trăng hát gọi con sông cầu làng bao quanh. Ngang lưng làng quan họ xanh xanh. Làng quan họ quê tôi những chiều bao thương nhớ. Tiếng ca đầu ngọn gió nón quai thao ơi người ơi. Nón quai thao như nói gì người ơi. Thích thật. Cô Hồng Vân nói thích thật.
Chú nhớ không lầm là cô Hồng Vân, quê hương của cô Hồng Vân là Quan Họ. Đúng rồi đó con. Anh Trường á là hát được nhiều thể loại lắm, 13 tuổi mà hát được 14 thể loại đó. Đây con nhìn số điểm của ban giám khảo khán giả kìa, 94%, có nghĩa là con cộng được thêm 2 điểm nữa. Bây giờ thì chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Con có một cái chất giọng rất là hay một cách tự nhiên trời cho. Mặc dù là con còn rất là nhỏ tuổi nhưng mà cái chất giọng đó khi một người khác nghe không nghĩ là một em bé nhà hát như vậy mà tưởng là một người lớn hát. Và cái chất giọng đó mỗi lần em hò nó lại rất là nữ tánh. Nó có cái độ ngọt ngào và nghe như là giọng nữ. Hồi nãy Phương Thanh nghe là tưởng em nhái giọng, nhưng mà thật sự đó là cái chất giọng của em. Một cái chất giọng mà tất cả 50 giám khảo thì vỗ tay, còn 50 giám khảo trên này ngồi im luôn. Ngưỡng mộ cái giọng hát của con rất là nhiều. Khi mà đã phải học á, thì nó khác, nhưng mà trời cho thì ít lắm. Chúc mừng con rất là nhiều. Xin mời nghệ sĩ Như Hồng Vân. Giọng gì? Nhường tôi ha, nhường tôi nói nha. Bà sướng quá. Thích tặc. Nói tiếng Facebook có thích tặc. Con ơi, tại vì vậy nè con, cái luyến lấy của Quan Họ rất là khó. Một con luyến lấy nó ngọt ngào vô cùng. Cô người Quan Họ, cô mê Quan Họ, cô hát không được Quan Họ. Thiệt luôn mà con hát nó ngọt quá. Cái thứ nhất. Thứ hai, con hát dân ca Nam Bộ cũng quá ngọt luôn. Có cải lương á, thì cô chưa thấy con xuống xề. Cái câu xuống xề của con thì cô chưa thấy. Nhưng cô tin chắc cái giọng hát này con hát cải lương vẫn ngon lành. Cô ngạc nhiên là như vậy nè. Khi con chuyển cái bài mà quay cái bài của cô Thu Minh á, là con hát cái phong thái của con là nhạc trẻ chứ nó không có bị lẫn lộn. Đó là cái điều mà không phải một đứa em bé nào cũng có thể rạch ròi được. Nó sẽ bị lẫn lộn. Mặc dù con mặc cái bộ áo dài này mà con hát cái bài của cô Thu Minh á, cái thần thái của con lại chuyển qua cái nhạc trẻ. Cô thích ghê á, không hề mang âm hưởng dân ca tí nào, rất là nhạc trẻ. Rồi cô thích con quá đi. Chú Minh thấy là con á, mỗi một cái chuyển biến của con cái bài hát á, thì con có một cái phong cách khác. Cái giọng của con xử lý theo kiểu khác. Thí dụ như là dân ca thì khác, nhạc trẻ cái bài cô Thu Minh thì khác, ngâm câu hò giờ thì khác, rồi vô giọng cổ khác, rồi đến khi con hát Quan Họ cũng khác. Và chú Minh có một câu tặng con thôi là bạn có thực tài. Rồi bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Số điểm của bé Anh Trường. Mời Phương Thanh. Con có điểm Vẫn là những con số hết sức quen thuộc. Tất cả giám khảo đều số 10, chỉ riêng anh Lê Hoàng là số 9. Ta đã nói rồi mà cả nước biết mà. Không mà 9 là nhiều hay lắm Chín rồi. là nhiều rồi. 9 là nhiều đúng không? Con cảm ơn 9 là nhiều. Quyền Linh mà hát coi 1. Tổng số điểm của bé Anh Trường là 51 điểm. Xin chào. Xin chào. Nhóm múa của chúng tôi là nhóm Hoa Sen thuộc đội cựu tù binh của thành phố Hồ Chí Minh. Chị lớn tuổi nhất là 72 tuổi, chị nhỏ nhất là 59 tuổi. Mặc dù tuổi già nhưng tâm hồn chúng tôi vẫn chưa già. Vẫn yêu những làn điệu dân ca và vẫn thích múa những điệu múa dân tộc. Xin chào các cô ạ. Dạ chào thập tứ nữ anh Hào ạ. Các cô đến từ đâu ạ? Dạ, chúng tôi đến từ ở câu lạc bộ Hoa Sen của nhóm múa cựu tù binh. Ngày xưa các cô là đi bộ đội hay là đi thanh niên xung phong? Chúng tôi ở đây thì vừa là công nhân viên chức, vừa là bộ đội mà có người vừa là công an. Vậy à? Dạ. Rồi hôm nay các cô chỉ có 2 phút biểu diễn thôi. Biết rằng rất là khó nhóm đông người thế này nhưng mà em không dám hù đâu nha. Em không dám hù. Em nói thiệt không à. Các cô sẵn sàng chưa? Sẵn sàng rồi ạ. 2 phút bắt đầu. Bạn có thực tài. Này bà con ơi, hôm nay ngày hội mừng xuân, mời bà con ra đình làng múa sắc bùa vui xuân.
tiết mục như thế này các cô tập lâu không? Cái tiết mục này á, thường xuyên hay biểu diễn 5-6 phút thì diễn nhiều rồi, nhưng mà cái 2 phút thì tập 2 tuần. Dạ. Tức là cắt đi nó khó lắm cô. Cứ cắt dần. Cắt giờ còn chút xíu. Nếu còn thời gian nữa thì chắc nhiều dài hơn, hay hơn nhiều cô ha. Dạ. Số điểm từ ban giám khảo khán giả dành cho các cô là 60%. Và bây giờ chúng ta sẽ nghe là nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Cháu nghĩ rằng anh Lê Hoàng anh thích tiết mục này nhất. Anh ngồi anh cười rất là tươi. Không thật. Dạ. Bởi tôi không dám nói là thích nhất, nhưng mà đầu tiên ấy phải ghi nhận một điều là thái độ của các cô biểu diễn cực kỳ vui. Tôi chưa thấy ai mà biểu diễn vui mà gọi là thoải mái, già nhưng mà lại hồn nhiên hơn trẻ rất là nhiều. Đứng bên cạnh các cô thì thấy Quyền Linh quá gọi là quá già và quá khó tính và quá xấu, đúng không? Các cô vui vẻ, dễ thương, mềm mại, tất cả những cái thứ mà Quyền Linh không bao giờ có được. Trời đất ơi. Anh Hoàng anh nói chỉ có cái tên là nó khác thôi à, chứ toàn bộ cái đó giống như tâm sự của ảnh ấy. Cũng biết là lứa tuổi già thì khó mà thắng nổi ai, nhưng mà rất là mong muốn là được lên để mà được gặp các nghệ sĩ như thế này là mãn nguyện lắm rồi. Thật ra thì vừa rồi Minh Nhí cũng chỉ chọc anh Lê Hoàng thôi, chứ anh Lê Hoàng nói rất là chính xác. Niềm vui ở trong các cô các bác á, nãy giờ nó tràn ngập. Nghệ sĩ cũng có những lúc mình buồn lắm, cũng có những cái nỗi buồn riêng, nhưng mà tự nhiên thấy mấy cô làm vậy cái tự nhiên mình nghĩ chứ tại sao mình phải buồn, tại sao mình phải buồn, mình phải vui, mình phải rạng rỡ lên như mấy cô, vậy mới là lạc quan yêu đời chứ, đúng không? Đúng rồi. Mấy cô đã truyền cái đó trong vòng 2 phút mà truyền cái đó qua cho mấy nghệ sĩ này. Đó là cái tài năng của mấy cô đó. Mấy cô á, đã truyền được cái lửa yêu đời nè. Thấy cuộc đời này á, nó có mục đích, có ý nghĩa. Thực là không dám góp ý các cô, mà chỉ muốn rằng á, thay mặt cho chương trình á, là cảm ơn các cô. Các cô đã để mắt tới chương trình này, tham gia với chương trình này, mang một cái bầu không khí rất là yêu đời, rất là lạc quan. Thực sự bây giờ á, nhìn trong ban giám khảo vậy á, 10 năm nữa đi không nổi, đừng nói đứng trên mà múa. Đó, cho nên là điều đó là điều quá tuyệt vời. Xin cảm ơn các cô. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo. Cát Tường 9,5, Minh Nhí 9,5, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 9,5, Phương Thanh 9, Lê Hoàng là 8,5. Tổng số điểm của nhóm Hoa Sen là 46 điểm. Chúng ta phải đến với tiết mục khá đẹp và tràn đầy cái niềm vui, nụ cười trên sân khấu. Còn bây giờ sẽ là một tiết mục tôi nghĩ rằng hơi đặc biệt chút xíu. Anh lại cảm thấy kích thích khi bạn trai anh bán cho em không biết con giá bao nhiêu, khô 10.000 một cái nhé em. Ai ở đâu hết, ở đâu hết nhớ lấy ai về đi à, về uống một ngụm trà với bố mẹ nè. Mình tên Phạm Văn Cường, đến từ Hải Phòng. Mọi người hay gọi biệt danh của mình là Thánh Bàn Chải. Công việc chính của mình là đi tất cả các chợ trên khắp cả nước và bán bàn chải. Tiền xu để túi thì rơi mà ra mua bàn chải thì chẳng rơi hào nào. Bàn chải đánh trông trăng à. Đây là cái chợ. Gì tưởng đây cái chợ? Trời ơi. Sao nói tưởng đây cái chợ, ra đây bàn chải bán hả? Tại sao người ta đặt bạn là Thánh Bàn Chải? Bởi vì công việc của em là bán bàn chải ngoài đường lang thang. Tên thật là gì? Tên thật của em là Phạm Văn Cường ạ. Phạm Văn Cường bao nhiêu tuổi? Em nay 25 tuổi, sinh năm 91, Tân Mùi, con dê cụ, quên, tuổi dê ạ. Chúng ta sẽ có 2 phút để thể hiện tài năng của mình. Đừng có nói tôi là 2 phút thể hiện tài năng bán bàn chải nha. Hay là 2 phút thể hiện tài năng đánh răng nha. Kỳ lắm nha. 2 phút dành cho bạn. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Bàn chải hàng Việt Nam chất lượng cao nào, mềm như tơ và giá rẻ bất ngờ nào. Mềm ơi là mềm mà rẻ ơi là rẻ nào. Chị xem hàng em chị. Dạ, 10.000 một cây chị ơi, mềm lắm ạ. Chị xem hàng đi ạ. Hàng mắt thấy tay sờ đấy, không phải hàng mà mở đóng gói đâu. Khuyến mại đây ạ. Anh lại
cảm thấy kích thích khi bạn trai anh bán cho em. Không biết còn giá bao nhiêu, khô 10.000 một cái nha em. Lục lại, kéo lên không thấy tính lại kéo xuống, nhưng mà tóm lại là gì? Anh tìm bàn chải cho em trong luống cuống để rồi chọn cho em một cái. Em lại chê lông lá nó nua rua. Anh nói là cái hàng này tốt lắm em cũng chẳng thèm mua. Đấy chị ơi, khuyến mại cho chị đây. Khuyến mại hẳn một túi ly lông mang từ Hồng Kông mang về đấy. Dạ 2 cây hả chị? Cô mua một cái đi, cháu đang rất cần, bán hết cho mọi người. Bàn trái đây này, anh mua một cái đi, em đang rất cần, bán hết cho mọi người. Bạn không vượt qua, tức là bên có nghĩa là bạn bị bên đèn đỏ. Bên đèn đỏ. Chị hỏi anh câu, nếu mà thí dụ hồi nãy mà mấy ban giám khảo khán giả mà không có bấm đèn đỏ á, mà còn nữa thì em lại vẫn bán bàn chải vậy thôi hả? Hả? Bán hết 2 phút vậy thôi hả? Em cuộc thi của em nên là em thử nghiệm xem là mọi người em bán ở ngoài chợ, thì hôm nay tôi thử nên là tham dự cái chương trình Bạn Có Thực Tài này xem có bán nổi trên chương trình không ạ? Mục đích đến đây là bán bàn chải. Đúng rồi, không phải dạng vừa đâu. Trời đất ông nội ơi. Hỏi cái mục đích tối cao của anh là anh tới đây anh bán bàn chải. Em có biết không, hồi nãy giờ tôi thấy bên kia mà cho 64 á là tôi cũng thấy thương em, vì tôi thấy cái gì mà thánh dữ dội vậy, hiểu không? Mà sao vội vàng quá, sao cho đỏ phải không? Không, khán giả cho vậy là phải rồi, tại vì mình bán tưởng vậy mình mới hỏi là tại bán bàn chải. Bởi vì chương trình em thử nghiệm xem là mình có thể bán được mọi nơi mọi lúc không. Rồi cuối cùng vậy là thành công hay thất bại? Ôi chị ơi, thành công thì em đang bán thành công mà. Vậy là vui rồi. Tôi xin tặng bạn một giấy chứng nhận đã tham gia chương trình. Nhưng nếu lần sau quay trở lại thì kiếm cái gì để độc đáo hơn xíu bạn ha. Rồi, chúc mừng bạn. Xin chào tất cả các bạn ạ. Xin chào các bạn. Nhìn mặc áo trắng là biết sinh viên rồi đúng không? Sinh viên năm thứ mấy? Dạ năm cuối ạ. Học chuyên ngành gì? Dạ quản trị kinh doanh ạ. Nhóm mình mang tên là nhóm Ragazzi là cái tên tiếng Ý, là gồm những chàng trai đẹp trai trong bên. Những chàng trai đẹp trai. Dạ đây là cũng là một cái tên của một cái quán cà phê của tụi em luôn. Nên là những thành viên trong band từ quán cà phê này và lập thành nhóm. Hôm nay chúng ta sẽ có 2 phút biểu diễn. 2 phút dành cho các bạn. Bắt đầu. Bạn có thực tài. Sáng sớm tôi tỉnh dậy rất sớm, đôi mắt cứ liêm diêm. Bố kêu mày vào uống với bố một ly trà nấu nắng sớm. Chiều qua xem cửa sổ, tờ báo sẵn trên tay, ung dung làm ngụm trà rồi xem tin tức thế nào. Mẹ kêu hỏi chuyện học hành, mẹ làm cho một buổi sáng, chỉ kêu chuẩn bị được gì, đồ này mày vui chưa. Bố thì nói chuyện về xăng dầu, kinh doanh rồi lại chứng khoán, cả nhà với quân mẹ nấu trà. Bố cười, mẹ cười, chỉ cười ôm, tôi cười ha ha. Ai ở đâu hết, ở đâu hey, nhớ lấy ai về đi à, về uống một ngụm trà với bố mẹ này. Ai ở đâu hết, ở đâu hey, nhớ lấy ai về đi à, về uống một ngụm trà với bố mẹ. Ôi sáng thức dậy chung là muốn thấy nào nào, bù da cánh thùng kèo ngồi chơi chứ vẫn đang lao xao. Tôi muốn tay trà bên mẹ cha, tôi một ngày làm mơ mãi lên. Ai ở đâu hết, ở đâu ai về đi à, về uống một ngụm trà với bố mẹ này. Ai ở đâu hết, ở đâu ai về đi à, về uống một ngụm trà với
hát xong mà bây giờ tôi chỉ muốn đứng dậy đi về uống trà với bố mẹ tôi thôi. Đó là thôi thúc mình phải nhớ với bố mẹ liền, muốn đi về liền luôn. Chúng ta có 76% từ khán giả giám khảo. Các bạn có 1 điểm đầu tiên. Còn bây giờ sẽ là nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Xin mời Cát Tường. Các em hát á, rất là dễ thương, diễn nó rất là vừa vặn, nó không có over mà nó cũng không có thiếu. Giọng hát của em rất là lạ, rất là đặc biệt. Biến tấu ra cái đoạn mà rap đấy, nói cái giọng nó khác, cái giọng giống như miền Tây vậy đó, thì nó cũng rất là dễ thương. Có một vài đoạn là mép bắt đầu hơi sởn da gà rồi đó. Mà cái điều quan trọng nhất là chị cảm ơn em, bởi vì em hát xong là tự nhiên ai đây ngồi cũng sẽ nhớ bố mẹ, muốn về uống trà liền luôn. Chị Hồng Vân cứ ngồi sau lưng tôi cứ nói sao lại đèn đỏ, sao lại đèn đỏ, có nghĩa là chị Hồng Vân lại ngạc nhiên là tại sao đèn đỏ. Nhưng mà riêng anh á thì hình như anh đồng cảm với bên đó là tại biết lý do làm sao không? Không rõ lời. Chính xác. Hai chất giọng của các bạn rất hay, nguyên một nhóm rất hay chứ không phải là dở. Nhưng mà cái đoạn đầu á, cái phần đầu khi mà em hát solo á, thứ nhất mới vô đề ba vô cái nó hơi bị nó chưa có hấp dẫn lắm, mà cái đoạn đó cũng hơi bị dài một chút và không nghe rõ lời. Nếu như khúc đầu mà hơi rõ lời tí á thì anh nghĩ là đèn đỏ nó sẽ không có lên đâu. Vì cái đoạn đó, tại vì cái đoạn đó là đoạn đèn đỏ đi lên đó. Bắt đầu từ về sau đèn xanh mới đi lên. Anh Minh Nhi không lẽ giờ cái mùa trước mình cũng gây cái vụ này, mùa này mình gây nữa. Tôi nói hát vậy là cũng là một cái style không mới. biết có lẽ là tại tôi hát vậy không đó. Cái câu này trẻ giờ là hát nghe không nghe lời hả? Vậy đó. Câu này cô phiêu quá. Không phải. Khi phiêu như vậy là bị không rõ. Đúng không anh? Không phải đâu, tôi không có nghĩ là trẻ hát giờ là cái model là hát không rõ lời là không đúng đâu nha. Cái loại nhạc này, cái bài hát này nó phải hát vậy đó. Cái kiểu nhạc này hát em đảo liên tục, đúng không? Em đảo liên tục cho nên để mà rõ lời rất là khó. Không phải phần sau, tôi nói phần sau tôi vẫn nghe. Nhưng mà có cái đoạn đầu của em lúc đầu đó em nữ nè, đúng không? Có phải là lúc đầu em hát đơn một mình em không? Tại lúc đầu thì mục đích của band khi mà cho đoạn đầu là bạn này muốn tự sự kể về cái gia đình của bạn ấy cho mọi người biết là một cái cuộc sống hàng ngày. Thì trong cái việc kể chuyện thì nó đôi khi là nó khác với cái giọng hát khi mà bắt đầu cất lên. Khi nói chuyện và hát thì cũng có đôi khi cũng khác nhau. Nên là lúc đầu tụi em muốn là kể chuyện cho nghe chứ không phải là hát. Các bạn đã quá bản lĩnh khi lựa một bài hát rất là mới. Thường thì bài nào mà hát lâu rồi có hát không rõ lời người ta vẫn biết cái bài đó nói gì. Cho nên các bạn chỉ bị kẹt ở chỗ là cái bài quá mới. Và bài hát này rất là đáng yêu. Cách hát này cũng là một trong cái cách hát bây giờ, cái xu hướng mới các bạn trẻ đang muốn khai phá con đường này đi. Và nhất là giọng hát em nó phù hợp với kiểu ma quái, đúng không? Cái kiểu ma quái như vậy thì hầu như là Phương Thanh ngày xưa cũng bị bắt lỗi hát không có rõ lời. Không, rồi đó em hát anh nghe rõ hết từng lời. Mà đa phần là người ta cũng hay nói như vậy, nhưng mà thật sự là khi mình hát phiêu quá, em là phiêu quá, thì cái chữ nó sẽ lướt, nó mới hay. Cái đó chỉ là một cái lỗi nhỏ xíu trong một tiết mục này thôi. Nhưng mà cái lỗi nhỏ xíu đó làm cho 50 khán giả bên kia họ cảm nhận không được, tụi em bị mất điểm. Rõ lời là rất là quan trọng khi mà đi thi. Còn thí dụ như em đi diễn không rõ lời, lần sau em diễn lại đâu sao đâu. Nhưng mà thi được có một lần. Cho nên là chưa được tới phần bên này nhận xét thì bên kia 50 giám khảo bên kia đã cắt mất tiêu rồi. Cho nên nó điểm thấp, nó phí. Cho nên tụi em lưu ý ở chỗ là một bài mới, lần đầu tiên hát cực kỳ rõ lời, nhất là trong các cuộc thi. 76% khán giả giám khảo các bạn có 1 điểm. Và bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 8,5, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 10, Minh Nhí 10, Phương Thanh 9,5. Tổng số điểm của nhóm Rajaji là 48,5. 6 tiết mục trôi qua rất là nhanh, khán giả cảm nhận như còn thiếu gì đó, bởi vì khán giả muốn xem hoài luôn. Bây giờ là một tiết mục cuối cùng, đó là một tiết mục siết. Ngày đó sẽ không xa xôi và chúng ta là người chiến thắng. Đường đến những ngày vinh quang không còn xa. Bạn có thật sai.
seulement pour les bobos. Nous on vient d'un nous mambo. Mon ami, si tu as le niveau, rejoins-nous pour t'enjailler. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh. Ah ouais, Magic System. Toujours nous. Ah, ça change pas. Ah ouais. Ah, Shawky avec Red One. Est-ce que ça marche? On vient du ghetto pour aller plus haut. Avec les magiciens, c'est ready go. On vient du ghetto pour aller plus haut. Avec les magiciens. Oh, oh, oh. Chúc mừng con. Tôi biết rằng nó cũng hơi khó vì sân khấu nó cũng chưa có độ bằng phẳng, đúng không con? Hôm nay có chút xíu trục trặc hả? Con nghĩ tại sao là con nhảy ở nhà con nhảy cũng hoàn hảo, nhưng mà lên trên này thì con biết có lý do nào đó mà con nhảy bị dính. Cô có ý kiến chút xíu nè. Thực ra thì quý vị khán giả biết là tôi đã từng chứng kiến bạn này một lần bạn biểu diễn ở trong cái bệnh viện ung bướu, cho tất cả những bệnh nhân ung thư cùng trang lứa với bạn đó đổ xuống. Phòng nó rất là nhỏ mà bệnh nhân thì quá đông. Thì bạn này bạn chỉ diễn trong một khoảng cách nhỏ xíu như vậy trên một cái bàn. Thì hôm đó bạn diễn rất là hoàn hảo. Tức là những cái tiết mục này của bạn hoàn hảo vô cùng. Mà phong thái thì rất là vui và tự tin. Nhưng mà ngày hôm nay có thể là cô hiểu được cái áp lực của con là bởi vì đi thi. Thì cô chia sẻ với con để hiểu, để mọi người hiểu được là bạn này bạn làm tiết mục vừa rồi nó bị chệch choạc một chút xíu. Đó là chắc là về do yếu tố tâm lý. Bạn bị hơi căng thẳng, con hơi căng thẳng vì là con nghĩ là đây là chương trình thi đúng không? Dạ, cũng hơi một phần tại vì động tác nhảy dây của con làm hay bị dướng cho nên con rất là sợ cái động tác nhảy dây của con. Không sao hết con, nhưng mà cô thấy là con quá hay rồi. Tại vì biểu diễn ai cũng vậy, phải có lúc sơ suất một tí xíu. Chú thấy là nó hơi trục trặc tí thôi, nhưng mà con nhảy lại là được rồi. Lần sau con nhảy cái là được đó. Sợ là nhảy cái đó rất là khó, tại vì nó ấy rồi mà nhảy xuống cái lợn nó trật một cái, chú lo như vậy. Đang biểu diễn có khi nào mà nó trật té luôn chưa? Dạ cũng có. Dạ. Dạ. Cái này cần phải sự khổ luyện, cái nào chắc chắn hắn làm nha con nha. Dạ. Còn nhỏ tương lai còn dài, hôm nay bao nhiêu tuổi rồi? Dạ con 16 ạ. Quá trẻ luôn, 16 quá trẻ. Con mà cỡ tuổi cỡ chú Lê Hoàng là con siết lên số 1 luôn. Cảm ơn con rất nhiều. Phần biểu diễn chú Linh nghĩ rằng Hoàng Vũ đã chứng minh được cái bản lĩnh của mình. Tuy có chút xíu thôi, không sao. Các cô chú cũng đã nhận được điều đó. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Phương Thành 9,5, Cát Tường 9,5, Minh Dĩ 10, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 9,5 và Lê Hoàng 9 điểm. Cộng với 88% khán giả bình chọn cho con cộng thêm 1 điểm nữa, tổng số điểm của con có được là 48,5 điểm. Hoàng Vũ. Đó là tiết mục cuối cùng trong ngày hôm nay. Còn bây giờ chúng ta sẽ nhìn lại tất cả các đội đã tham gia Bạn Có Thực Tài ngày hôm nay. Xin mời các đội trở lại sân khấu. Bây giờ sẽ tìm ra đội nào có số điểm cao nhất. Đội đó sẽ là đội chiến thắng. Và đội chiến thắng sẽ tiếp tục thi đấu với đội đương kim vô địch tuần vừa rồi để nhận chiếc cúp vô địch. Số điểm của các đội như sau. Nhóm Hot Sun 47 điểm, Đào Thị Bích Phượng 44, nhóm Nắng Xanh 43,5 điểm, Anh Trường 51, nhóm Hoa Sen 46, nhóm Ragazi 48,5, Nguyễn Hoa Hoàng Vũ 48,5. Và như vậy
Tiết mục của anh Trường được 51 điểm, chiến thắng tuần này. Chúc mừng anh Trường. Hôm nay các cô các chú của các đội biểu diễn rất là hay các bạn. Nhưng mà bởi vì con có một cái lạ chút xíu, cái độc chút xíu, nên khán giả giám khảo như là khán giả chuyên môn cho con điểm cũng cao. Hôm nay con chiến thắng. Hôm nay con sẽ gặp một cái đội rất là mạnh, nhiều cô chú dữ dội lắm. Bây giờ chúng ta sẽ mời trở lại sân khấu đương kim vô địch tuần rồi, đó là đội Wi-Fi. Mời. Cái cúp con thấy chưa, đẹp chưa? Đây con cầm thử đi, chú đưa con cầm thử đi. Con muốn nó thuộc về mình không? Dạ muốn. Muốn hả? Đó cho con cặp cúp lần nào chưa? Dạ rồi. Cúp gì? Dạ bên hội thi nhạc Phật giáo. Con hát nhạc Phật giáo được cúp hả? Dạ. Rồi, vậy là mừng rồi, thêm cái cúp này nữa là hay ha. Tất cả các bạn sẵn sàng. Thời gian dành cho các bạn bắt đầu. Bạn có thật sai. Hey yo, finally! Is this what you've been waiting for? Brand new CD. I'm all by myself, but it's so good. You're my heartbreaker. DJ and YG. Let me take this song. Something to prove. You need to listen now. We don't have a moment to waste. No time to play around. When you get into your groove, just know that it's cheer sounds. Bringing you that rhythm, you know that we go loud. Other players see they tried, but they couldn't do the same. The situation changed, now we're conquering the game. This is the anthem to ignite, open that flame. Before the day's over, they will remember our name. We take pride in our craft. Yo, give me something to dance to. Vẫn là cái tinh thần đó, nhưng mà lần này thì các bạn có đầu tư thêm về cái nội dung. Và cái điều đặc biệt ở các bạn là với bất kỳ một cái nội dung nào của tuần lễ nào thì các bạn cũng toát lên được cái sự đoàn kết, một cái tính đồng đội và một cái gì đó nó rất là hướng thiện trong cuộc sống. Có nghĩa là bất cứ một xung đột nào mình cũng có thể hóa giải được bằng tình bạn, bằng cái tấm lòng chân thật. Đó là một cái suy nghĩ rất là tốt, rất là cần phải giữ ở cái lứa tuổi như các bạn. Hơn nữa các bạn lại là giáo viên sư phạm nữa, cho nên cái tinh thần này đừng bao giờ bỏ. Cho nên là với cuộc thi này, mình được hay không được, mình có được 100 triệu hay không được 100 triệu thì tôi mong rằng tinh thần của các bạn phải giữ vững là như vậy. Rất là ngưỡng mộ các bạn. Bài diễn này nó không có động tác nào khó hết á, tại vì cái độ mạo hiểm nó hết rồi. Chính xác. Đâm ra là đó, thôi anh nói luôn đi. Thôi dạ anh nói nha. Cái tuần vừa rồi mà các bạn giữ được cái cúp á là xứng đáng. Vì sao? Vì có những cái cú mà tung các bạn nó nguy hiểm và nhưng mà lại nó đẹp và nó an toàn. Còn tuần này thì hình như hơi vội, cho nên có những cái không có những cái chiêu độc hơn là cái tuần vừa rồi. Cái đó cái thứ nhất. Cái thứ hai là các bạn hình như tập chưa có, mới tập á, cho nên tôi thấy có ánh mắt bạn này nhìn bạn kia, nhìn để coi á, giống như là bạn đứng sao mà lúc mấy cái lúc mà nhảy là bạn nhìn phía trước, nhìn coi là bạn mình á. Mình cũng phải thông cảm cho các bạn chứ không phải là ông ấy, nhưng ở trên cái sân khấu đúng thời điểm để các bạn thi thì nói là cái hiệu quả như thế nào mình phải chấp nhận như thế đó. Nhưng mà biết đâu lần này họ vẫn biết đâu đúng rồi, không, nhưng mà mình đang góp ý một cách chân tình, còn cái chuyện là một hồi đó biết đâu. Theo Phương Thanh nghĩ là vậy nào?
thể dục dụng cụ hay là múa hay là cổ động nó không giống như là ca sĩ có thể đổi bài một cách nhanh chóng. Một tuần hát với một bài mới cũng chưa chắc. Ở đây là một đội hình tập thể với thời gian ngắn như vậy mà động tác đâu nữa mà tụi em có thể biểu diễn, đúng không? Đúng rồi. Thì bây giờ chắc chắn chị cái tụi em bao nhiêu tuần này tụi em thể nhường chức vô địch lại, nhưng mà mình nghỉ 1-2 tuần mình chuẩn bị xuất hiện lại là phải kinh khủng hơn. Giống chị Phương Thanh nói á, là cái động tác khó, chị nghĩ là 2 tuần trước có nhiêu tụi em cũng phô bài ra hết trơn rồi. Thì bây giờ nếu mà tụi em làm nữa thì tụi em làm cái gì? Bây giờ mình đã hết những cái chiêu rồi thì bây giờ mình chuyển qua mình chơi chiêu khác. Mình chơi chiêu bây giờ mình mới lồng ghép nội dung rồi vô, mình diễn rồi vô thêm. Tuy nhiên cũng phải là đặc thù của mình vẫn là những cái cú nhào lộn. Chứ còn bữa nay là có thêm chiêu trò diễn xuất đồ này kia nọ mà bỏ mất cái cần nhất, cái quan trọng nhất là mấy cái cú bay của tụi em bỏ trơn là trớt quớt. Tụi em đi thi nhảy sao nhảy lại người ta, thi nhào lộn nha. Tôi nói ra mọi người cứ như là chia buồn, như là đã tạm biệt cái cúp ấy, đúng không? Về nguyên tắc là chưa. Đúng rồi. Nhưng mà mấy anh nhận xét thấy gì rất tiếc, thấy buồn quá. Không, thì ta nhận xét kệ người ta đi, cái quyền của người ta. Ủa biết đâu nhận xét vậy mà hồi cho điểm cao thì sao? Anh chặt người này anh chém người kia, không cho người ta quyền người ta nói à? Mắc cười quá đi. Nói nghe nè, chị tặng câu trước khi em nói nha. Khi hổ sắp vồ mồi, hổ thường thu mình lại. Đây, đó là nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Xin mời các bạn trở về vị trí. Chúng ta mời cậu bé anh Trường. Thời gian dành cho con bắt đầu. Bạn có thật sai. Làng quan họ quê tôi tháng riêng mùa hát hồi, những đêm trăng hát gọi con sông cầu làng bao quanh, ngang lưng làng quan họ xanh xanh. Người ơi, làng quan họ quê tôi giữa đỉnh hồ Bản Quyền, chỉ cả tưa màn thuyền. Anh ơi ngồi mẹ lái quan họ về mà là về trao duyên. Ơi quan họ về mà là về trao duyên. Cho ta luôn thương nhau bên nhau mãi mãi. Khóc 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 con ngựa ngàn năm thương khóc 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 con ngựa. Con sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Phải nói rằng là cái bài quan họ đó, đoạn đầu lúc mà cất lên này giật mình, nói thật ra là đuối, nhưng mà đến cái đoạn cao thì lại thắng lợi. Phải nói rằng là cái đoạn cao thì con lại gỡ được hoàn toàn, nếu không thì quá nguy hiểm. Nhưng mà cái đoạn đầu ấy con hát dở hơn lúc hát hồi nãy. Lúc hát hồi nãy hay hơn. Lý do là tại vì hồi nãy là em nó hát chay, hát bằng cái giọng thật á, mà người ta nghe được trọn vẹn cái giọng thật của em. Cho nên có thể chăng là cái phối bài này nó chưa hợp với cái để mà nâng cái chất giọng của con. Vì giọng con ngọt lắm, cho nên khi mà hòa âm cái như là cái giống như là cái nó mạnh quá thì nó sẽ lấp cái giọng của con đi. Cho nên nãy lúc mà con hát mộc á nó hay vô cùng. Nhưng mà với cùng cái tông nhạc đó, cái tem nhạc đó, nhưng mà con lên cao là cái giọng con dập lại cái đàn là con thắng liền. Lần sau con rút kinh nghiệm, người lớn nào mà phối cho con á là phối nó nhẹ nhàng thôi để đưa cái giọng con lên. Đẩy cái giọng con nhạc lên. ầm quá. Chú Lê Hoàng nói đúng đó, là cô đang lo thấy rồi, tiêu rồi. Nhưng mà cái đoạn lên cao lên vút lên nổi da gà luôn con ơi. Cái phần mà con bẻ qua cái bài là ngựa ô đó, ngựa ô thương nhớ đó, thì là lại cộng thêm điểm cho con. Có điều là chắc cũng lo mất cái cúp cho nên là quên cái ao phải không? Tâm lý lần thứ hai của con hơi căng thẳng hơn lần đầu. Lần đầu con hát thoải mái hơn nhiều. Con thoải mái đó là con thành công mà. Căng tại con thấy mấy anh chị làm hay quá đúng không? Hú hồn á phải không? Con cũng hay vậy. Con hay lắm á. Cô mọc óc 2-3 lần đó.
Ngay bây giờ quý vị sẽ biết được ai sẽ vô địch tuần này. Không biết chiếc cúp vô địch có còn trong tay Quay Fan hay không. Số điểm dành cho đội Quay Fan từ ban giám khảo chuyên môn bắt đầu. Phương Thanh 9, Cát Tường 9, Minh Nhí 9, Lê Hoàng 8,5, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 9. Tổng số điểm của Quay Fan là 44,5 và hồi hộp chờ đợi. Con nghĩ rằng chú Lê Hoàng cho con mấy điểm? Chắc cũng vậy. Cũng vậy là mấy? 8 hoặc là 9 thôi. 8 hoặc là 9 hả? Bất ngờ cho con. Bây giờ con muốn mở chú Lê Hoàng rồi thử không? Dạ mở. Chín điểm. Số điểm con cao đấy con. Vẫn như cũ. Từ tuần trước tới tuần này y chang vậy luôn á. Không phải, tại vì nếu hồi nãy cái đoạn đầu con hay như là lúc con hát kia đó. Tiếng ca đầu ngọn gió, nón quai thao ơi người ơi, nón quai thao như nói gì người ơi. Tại nó không phải lỗi của cái giọng của em bị hòa âm phối khí. Thì bé nói vậy thôi, bé Chắc Binh em hoài à. sao ngộ ha, bé Binh chú Lê Hoàng cái mọi người giống như không đồng ý. mà bé chặt chém chú Lê Hoàng là mọi người vui. Thì đó, mà bé chặt chém chú Lê Hoàng là ai cũng khen bé. Và bây giờ tất cả cùng mở số điểm. Bắt đầu. Cát Tường 9,5, Chu Minh Nhí 10, nghệ sĩ Dân Quân 10 và Phương Thanh là 9. Tổng số điểm của bé Anh Trường là 47,5. Như vậy là con đã nhận cúp vô địch từ tay các cô các chú. Chúc mừng con. Xin mời nghệ sĩ Dân Hồng Vân sẽ lên trao chứng nhận cho bé Anh Trường, cùng với ban giám khảo trao chứng nhận cho các đội còn lại. Xin mời các đội. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Bạn Có Thực Tài do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MTV thực hiện với sự đồng hành của nhãn hàng Sữa Club Farm. Chương trình được phát sóng vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.